người, thì hôm nay mình sẽ khui cái tai nghe Jabra Elite 75T. Bây giờ mình sẽ bắt đầu khui đây nha các bạn. Sau khi khui xong, bây giờ mình sẽ thử tháo hộp ra coi xem bên trong sẽ có những gì nha. Với thiết kế cũng tương tự như cái đề 65T. Các bạn thấy là vẫn là cái kiểu rút hộp ra. Thì khi mà chúng ta lấy ra thì các bạn có thấy là cái hộp nó được thiết kế gọn hơn, và tai nghe cũng vậy. Thì mình thấy hao cũng giống với con 65T thôi, cũng không khác biệt nhiều lắm về ngoại hình. Rồi tiếp tục bây giờ mình sẽ tháo ra coi phụ kiện có những gì nha. Ok, phụ kiện nè. Thì trong phụ kiện này sẽ có một bộ tiếp và cái cổng cáp sạc, vẫn là sạc chui Type-C hay micro? Type-C. Chui Type-C nha các bạn. Đây cổng cáp Type-C nó của thằng Jabra đã được thay đổi rất là đẹp. Mình rất là kết cái cổng cáp Type-C này, nó xài sẽ sướng hơn nhiều so với cáp micro. Còn xuống như thế nào thì các bạn sẽ biết, cảm nhận được sau khi mình sử dụng. Tiếp theo là tai nghe. Thì tai nghe với cái hộp thiết kế nhỏ hơn hồi xưa rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ thử mở ra nha. Đây là cái hộp của Jabra Elite 75T. Cũng khá là gọn, rất là gọn nha. Thì chút nữa mình sẽ để cái con 65T vô thử xem nó nhỏ hơn thế nào. Rồi bây giờ mình sẽ lấy thử hai cái tai nghe ra xem coi là tai nghe này nó có khác với đời cũ hay không. Mặc dù thời lượng pin đã được tăng lên là 7,5 tiếng, up to 7,5 tiếng, nhưng mà với thiết kế là nhỏ hơn rất là nhiều luôn so với những cái dòng khác luôn nha các bạn. Mình bỏ vô hộp thử luôn. Giờ mình sẽ bỏ vào hộp thử cho bạn xem. Con này có hít này nha, có hít không? Có hít nha các bạn. Bây giờ nó đã có hít rồi. Ok, đóng lại thử. Đóng hộp rất là chắc chắn, không phải như kiểu hồi xưa là theo cái khớp mình phải nảy lên. Sạc chui Type-C. Ok, giờ mình sẽ đeo thử và cảm nhận cho các bạn biết nha. Phải thấy là cái con Jabra Elite 75T nè, thiết kế rất là nhỏ gọn, mình có thể nắm được trong lòng bàn tay luôn. Khi mà mình bỏ vào túi quần thì các bạn phải thấy là cũng rất là tiện lợi. Cái cách của nó bỏ vào túi quần thì cũng rất là ok, nó rất là nhỏ gọn như các bạn này á, nó bỏ vào thì các bạn thấy. Rồi khi mà mình lấy ra cũng rất là dễ dàng đó, các bạn thấy không, rất là ok. Rồi bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem là cái thao tác thường ngày mình dùng sẽ rất là tiện. Rồi bây giờ mình sẽ thử đeo lên tay thử cho các bạn xem nha. Thì các bạn thấy là khi mà bạn này đeo lên đó thì không có một chút gì khó khăn hết. Các bạn thấy khi mà đeo vào á, tai nghe rất là gọn, housing không có to. Vừa với phông tai luôn, rất là ok. Vừa với phông tai của bạn này luôn, Jabra Elite 75T. Mình rất là kết cái con này. Thì bây giờ bạn nam này, bạn đấy sẽ thử khi mà mình nhảy vận động thử coi là cái tai nghe sẽ có rớt không ha. Đúng không? Không có dính vô luôn á. Khi các bạn nhảy thì cũng không có rớt luôn. Bạn thấy tại bạn này là cái tại người là còn khá là ốm, cái tay á thì cái phông tay còn hơi nhỏ, nhưng mà đeo đã vừa rồi và đã thích rồi. Không biết là bạn này, những cái bạn mà có cái tay to hơn thì sẽ còn vừa hơn nữa. Ok, nhảy không rớt luôn nha các bạn. Như nãy mình đã test rồi. Ok, còn cái việc là mình sẽ test thử coi đi ngoài đường thử micro, không biết là con này chống ồn có tốt hay không, không biết là lọc âm này nọ có tốt hay không. Thì các bạn có thể thấy là đây là con 65T nằm ở phía dưới và con 75T nằm phía trên. Nó
Với thiết kế thì tất nhiên là gọn hơn rồi, và cái bật nắp thì của nó cũng đã được thay đổi rất là nhiều so với thì trước. Và điều thay đổi mình thích nhất đó là chui Type-C. Sạc nhanh hơn và ổn định, và mình bền hơn nữa, cái chui cắm nó bền hơn nữa so với chạc micro. Cái đậy nắp của thằng 65T thì các bạn thấy là khi mà mở chúng ta phải vuốt lên, vuốt lên vậy, và chúng ta đóng lại thì nó lại là theo cái khớp, đóng lại. Rồi còn của hàng 75T á, thì khi mà mình mở ra rất là nhẹ nhàng đó, rồi đóng lại. Đối với cạch một cái là nó có một cái đồ hít nên là rất là hiện đại, không xài khớp như con 65T nữa. Và về thiết kế thì bạn thấy không, con 75T nhỏ hơn rất là nhiều. Còn về sự ổn định, còn về chất âm thì cái này mình phải trải nghiệm thêm. Thì mình sẽ đi ra ngoài, mình sẽ khảo sát thử khoảng 10 người xem là con 65T với con 75T thì thấy mọi người sẽ coi đánh giá con nào sẽ ổn hơn ha.